Vòng đời của một con bướm bắt đầu từ trứng, tiếp đến là trở thành sâu bướm. Trong giai đoạn đó, chúng cần ăn rất nhiều lá cây để có thể làm kén và tiến hóa thành bướm. Tôi nghĩ chúng tôi và loài sâu này rất giống nhau. Chúng tôi mất nhiều năm để học cũng như chúng mất thời gian để ăn. Đích đến của chúng là trở thành những con bướm xinh đẹp, còn chúng tôi là những người thành công rực rỡ. Có rất nhiều người không biết làm gì với cuộc đời mình, có rất nhiều người biết mình muốn làm gì nhưng vẫn không cán đích được. Chúng tôi cho rằng điều đó xuất phát từ việc thiếu đi sự nhất quán. Ở đây, loài sâu bướm làm việc đó giỏi hơn. Chúng ăn lá cây liên tục cho tới khi đủ để bắt đầu làm kén và trở thành bướm. Mục đích duy nhất của chúng là trở thành bướm, trong khi đó chúng ta đi một bước lại lùi hai bước, hoặc đi được một đoạn lại rẽ sang hướng khác. Ở giai đoạn khi sâu bướm phá kén ra ngoài, chúng thường mất 1 giờ đồng hồ chỉ cánh khô mới có thể bay những vòng đầu tiên sau bao ngày ấp ủ. Để trở thành một con người, chúng ta mất nhiều thời gian hơn thế, rất nhiều, để hiểu cho được thế nào là thành công bền vững, tìm ra và giành lấy nó. Một quá trình dài rất dễ dàng bỏ cuộc. Bạn không thể tạo ra thành công bền vững mà không phải lao động miệt mài. Dù bạn tài năng đến đâu chăng nữa, đối với chúng tôi, thành công bền vững là việc bạn đi từ khó khăn này đến khó khăn khác mà không hề mất đi lòng nhiệt thành trong tim. Nó bền vững vì sự bền bỉ của bạn. Thành công bền vững tiến triển theo thời gian, dù nội dung của thành công trong từng giai đoạn sống của bạn luôn thay đổi, chẳng quan trọng gì. Nếu bạn cảm thấy hài lòng và không hối hận về những lựa chọn và cố gắng, bạn có thể nhìn thấy điều đó ngay cả ở loài sinh vật như sâu bướm. Chúng tiến hành một công việc nhàm chán là ăn lá cây liên tục trong khoảng 2 đến 3 tuần để có thể tạo ra kén. Đó là thành công đầu tiên. Sau đó chúng phải kiên trì trong kén 1 tuần nữa để có thể phát triển thành con bướm thật sự. Có rất nhiều thử thách trong quá trình tiến hóa ấy, nhưng như bạn biết đấy, một sinh vật đấu tranh để tồn tại đến cùng. Thành công bền vững với chúng tôi chính là đạt được sự bền bỉ. Sự bền bỉ ở đây bao gồm tính kỷ luật và sự nhất quán trong mọi việc bạn làm. Chúng đều phải hướng đến mục đích đã đặt ra, không được sao lãng, tuyệt đối không thay đổi mục tiêu mới khi chưa hoàn thành cái cũ. Tại sao tôi không nhắc đến lòng kiên trì trong định nghĩa về bền vững? Vì tôi muốn các bạn quan tâm hơn đến nền móng tạo dựng lòng kiên trì, đó chính là tính kỷ luật. Kỷ luật với chính bản thân bạn là tự đặt ra những quy luật không được phép vi phạm nhằm buộc chúng ta lặp lại những việc có thể nhàm chán nhưng cần thiết để đạt được thành công. Phải có kỷ luật thì bạn mới có thể tạo ra lòng kiên trì bền vững. Một người viết trẻ mà tôi ngưỡng mộ là một ví dụ điển hình cho những điều tôi đã nói. Cô muốn trở thành một người viết có giọng văn được tóm gọn trong 2 từ gọn gàng và giản dị. Cô quan niệm rằng nếu muốn văn gọn gàng, không lý nào là dám sống bừa bãi. Nếu muốn câu chữ giản dị, không lẽ nào là thích cầu kỳ. Trước khi luyện viết phải uống mình trước đã. Không có gì tự nhiên mà có. Nếu bạn muốn thành công bền vững, bạn cần phải hội đủ các yếu tố sau đây. Đầu tiên là tính kỷ luật, thứ hai là sự nhất quán, thứ ba là lòng đam mê. Đam mê khi bạn biết thất bại không phải là vĩnh viễn, bạn sẽ kiên trì hơn ở những lần cố gắng tiếp theo. Thứ tư là sự tử tế. Nhật Bản là một quốc gia nổi tiếng về điều này, không thể phủ nhận rằng khi chọn tử tế làm giá trị cốt lõi, thành công của bạn sẽ bén rễ vững chắc hơn. Thứ năm là tinh thần cống hiến. Tuổi trẻ, cái chúng ta có là thời gian và lòng nhiệt thành. Chúng tôi muốn nhiều năm sau khi chúng tôi già đi, nếu có ai đó hỏi rằng bạn có thích bạn bây giờ không, chúng tôi sẽ sung sướng trả lời rằng có, và chúng tôi mong rằng bạn cũng vậy. Created using Powtoon.